Xin kính chào các đồng chí từ bốn phương. Tên tôi là John Rembro, nhưng hãy cứ gọi tôi là Rembro, một người lính cực kỳ đẹp trai và manly. Ngày hôm nay, tôi sẽ kể cho các bạn nghe về một hành trình, về cuộc chiến mà có lẽ tôi sẽ không bao giờ quên trong suốt phần đời còn lại. Cuộc chiến này đã cho tôi cơ hội gặp mặt những người anh em chí cốt đến từ rất nhiều nơi trên thế giới. Tuy chúng tôi không sinh ra và lớn lên cùng nhau, nhưng chúng tôi đều có chung một chí hướng, đó chính là chống lại những cái ác đang hoành hành trên khắp hành tinh này. Vậy thì còn chờ gì nữa mà không tham gia cùng chúng tôi nào? Chúng ta sẽ có một khoảng thời gian thật là bùng cháy với nhau xuyên suốt cuộc chiến, mà lịch sử sẽ luôn ghi nhận tinh thần dũng cảm của những người chiến sĩ. Ngày hôm nay, tôi đã có mặt tại studio của đêm chơi game. Không chần chừ gì nữa, hãy cùng khám phá cuộc hành trình rực rỡ của lực lượng Broforce nào. Máy bay của chúng tôi vừa hạ cánh. Ngay sau khi có ánh sáng lấp ló từ cửa, tôi đã thấy hình bóng ngài đại tướng Brodella đến để chào hỏi, rồi ngay lập tức ngài tiễn tôi đến thẳng căn cứ quân sự. Nhưng thay vì được thấy hình ảnh những người lính dũng mãnh và khí phách như thường lệ, cảnh tượng tôi đang chứng kiến lại rất đau lòng. Họ là những người lính đang bị thương nặng, thậm chí có người băng bó chằng chịt gần như toàn thân. Đây là thiệt hại gây ra từ một lực lượng khủng bố hiện đang hoành hành trên khắp thế giới. Thậm chí, chính phủ các nước cũng đã dẹp qua mọi xích mích với nhau để rồi đoàn kết lại bày mưu tính kế ngăn chặn bọn chúng. Bởi vì đây không chỉ là những tên khủng bố thông thường, chúng có số lượng cực kỳ đông đảo, có những tên bự con đến mức như bơm đủ thứ thuốc, đắp thạch cao vào người. Thậm chí chúng còn có những robot tối tân với sức công phá vô cùng khủng khiếp. Dường như đang có một thế lực nào đó đang chống lưng cho chúng vậy. Các nước đã ngồi lại với nhau tại hội nghị thượng đỉnh Liên Hợp Quốc và họ đi đến một quyết định kêu gọi những chiến binh giỏi nhất trên thế giới tập hợp họ thành một đội để tiêu diệt bọn khủng bố. Quyết định này đã được thông qua bởi hơn 100 nước và lực lượng đặc biệt này có tên Broforce, lực lượng anh em. Và tất nhiên, tôi, Rembro, chính là một trong những con người giỏi nhất trong danh sách đó. Ý tôi là hãy chiêm ngưỡng những khối cơ bắp chắc nịch trên người tôi đi. Ai mà lại không ngưỡng mộ cơ chứ. Theo sát tôi là ba anh lính cũng cường tráng không kém: Bromando, B.A. Bro Rakers và Brodell Walker. Ban đầu thì chúng tôi có vẻ không ưa nhau cho lắm, thậm chí là còn trao đổi chiêu thức với nhau. Nhưng sau khi chia sẻ những câu chuyện cá nhân, đồng thời gồng mình lên khoe xem cơ bắp của ai to hơn, chúng tôi đã dần hiểu nhau hơn. Những ngày luyện tập và chia sẻ cùng nhau cũng dần trôi qua. Chúng tôi đã sẵn sàng cho trận chiến đầu tiên. Điểm đến là một đất nước thuộc Đông Nam Âu. Ngay sau khi hạ cánh, chúng tôi lao ra để đập sấp mặt lũ khủng bố chết tiệt kia. Và phải nói với các bạn một điều, trận chiến này điên vãi cả. Những tên địch sổ ra từ khắp mọi nơi và chúng tôi cứ thế hạ từng thằng một. Bom nổ tung tóe, những tòa nhà thi nhau sập xuống. Lượng dopamine, adrenaline hay cái quái gì đang chảy ầm ầm trong người khiến chúng tôi vừa càn quét vừa gầm rú như những con thú hoang. Khi nhiệm vụ gần kết thúc, chúng tôi bắt gặp một tên tự nhận mình là chúa quỷ. Hắn làm nhảm vài thứ về việc đánh chiếm thế giới và tôi đã ném hắn xuống vực vì quá phiền phức. Sau trận chiến, chúng tôi lên máy bay và tiếp tục hành trình diệt khủng bố khắp thế giới. Xuyên suốt chuyến đi, chúng tôi rất vui mừng khi được gặp gỡ những người anh hùng cơ bắp khác. Một nhà khảo cổ vĩ đại, một tên người máy tự nhận mình trở về từ tương lai để bảo vệ một thanh niên nào đó tên Bro Connell. Thậm chí, một sinh vật ngoài hành tinh trước đây từng gieo rắc nỗi sợ cho con người cũng đã đổi phe. Họ đều tham gia với chúng tôi để chống lại lũ xấu xa. Những người anh em này đông đến mức mà tôi có thể mất cả một buổi chiều để ngồi kể tên từng người. Thế nhưng, niềm vui cũng đi kèm với những khó khăn. Khi chúng tôi đang củng cố quy mô quân số, thì quân địch càng lúc càng mạnh một cách khủng khiếp. Và thật là khó chịu khi chúng cất tiếng cười hề hề một cách thô bỉ mỗi khi có người trong số chúng tôi nằm xuống. Số lượng địch gia tăng đột biến, những vũ khí hiện đại cũng dần lộ diện. Từ những chiếc trực thăng có khả năng phóng liên tiếp những chùm tên lửa, cho đến thứ mà tôi cũng không biết gọi tên nó là gì. Có lẽ nó là một pháo đài kiên cố mọc chi chít súng ống và nã đạn pháo như mưa. Đại loại là như vậy. Giờ đây, quân địch không chỉ là những gã khủng bố thông thường nữa, mà còn có thêm những quái vật ngoài hành tinh, và chúng không hề dễ chịu chút nào. Thậm chí có lúc chúng tôi đã suýt bỏ mạng trong vòng vây của bọn chúng. Thật may vì khi đó, một cô gái dũng cảm có tên Ellen Ribro đã vác khẩu súng điện xông tới giải cứu. Sau khi đã quét sạch lũ quái vật tầm lợm trong khu vực, cả hai bên đã có cơ hội trò chuyện cùng nhau. Ellen chia sẻ, những sinh vật này có tên Aliens, là những sinh vật tàn bạo xuống trái đất để phát triển nói giống theo một cách rùng rợn nhất. Giờ đây, dường như không thể đếm nổi lượng Aliens đang có mặt trên trái đất, và chúng đang hoành hành ở rất nhiều quốc gia trên thế giới. Sau khi thảo luận, Ellen Ribro cũng đã tham gia với chúng tôi để giải quyết mớ rắc rối này. Những trận đánh cứ thế nổ ra. Chúng tôi ra sức chiến đấu với những thứ mà có lẽ chỉ được thấy trong game và phim ảnh.
đồng thời giải cứu rất nhiều tù binh, bao gồm cả lính tráng và người dân vô tội. Lực lượng Broforce của chúng tôi cũng vì thế mà chiêu mộ được thêm nhiều người anh em tài giỏi. Thế nhưng, không phải ai cũng có thể vượt qua cuộc chiến cam go này. Chúng tôi đã chứng kiến những cảnh tượng tang thương. Nhiều người đã ngã xuống trước nòng súng của địch, trong đó có cả những người anh em thân thiết của tôi. Nhưng không vì thế mà Broforce nản chí, vì nếu không có chúng tôi ở đây, có lẽ thế giới này đã toang từ rất lâu rồi. Và đó là sự thật mất lòng. Và chúng tôi đã làm rất tốt công việc của mình, ngay cả khi chạm trán như con alien chúa mạnh mẽ và tàn bạo nhất với những trang bị vũ khí tối tân khắp người. Chúng cũng đã bị những chiến binh này tiễn về nơi xa vắng. Và rồi, tưởng như mọi khu vực trên thế giới đã quay trở lại dáng vẻ yên bình vốn có trước kia, thì bỗng nhiên, một cánh cổng không gian khổng lồ mở ra ngay trong lòng nước Mỹ. Bọn quỷ từ địa ngục bắt đầu xông ra vào thời điểm mà không ai ngờ đến. Đại tướng Brodella đã liên lạc và đề nghị chúng tôi quay về nước Mỹ ngay lập tức để hỗ trợ. Không chần chừ, trực thăng đổi hướng và tiến ngay về Bắc Mỹ. Khi đáp xuống, đập vào mắt chúng tôi là một khung cảnh hoang tàn, cây cối chết khô và bầu trời đã bị khói che phủ. Anh em chúng tôi liền chạy đi giải cứu những người dân may mắn còn sống sót, và thứ chúng tôi bắt gặp nhiều nhất lại là những con quỷ đến từ địa ngục. Chúng khát máu và đáng kinh sợ hơn tất cả những gì chúng tôi từng đối đầu trước đó. Cả đám gầm lên động viên lẫn nhau, gồng hết mức những khối cơ bắp cuồn cuộn của mình, xông pha quyết tâm tiêu diệt lũ quỷ. Chúng đông đảo và mạnh mẽ, nhưng với tinh thần quật cường, lực lượng Broforce đã chiến đấu anh dũng. Suốt nhiều giờ chiến đấu không ngừng nghỉ, cuối cùng chúng tôi đã đá tung đít lũ quỷ về với nơi bọn chúng thuộc về. Nhưng nhổ cỏ thì phải nhổ tận gốc. Chúng tôi quyết tâm đi tiêu diệt cả phụ huynh của bọn chúng vì cái tội dám đến xâm chiếm trái đất. Cả bọn lừ lừ tiến vào cánh cổng dẫn xuống địa ngục, xuống một thế giới mà chưa một người trần mắt thịt nào được nhìn thấy. Chúng tôi leo trèo, diệt quỷ, rồi lại leo trèo, rồi lại diệt quỷ. Cuối cùng thì chúng tôi đã leo đến nơi cao nhất của địa ngục. Ngạc nhiên thay, con quỷ làm nhảm vớ vẩn mà tôi từng ném xuống vực lại xuất hiện, nhưng không còn đóng bộ vest bảnh chọe như trước kia nữa. Cơ thể hắn phình to vãi cả, phải gấp 4-5 lần kích thước cơ thể của tôi. Hắn hiện nguyên hình là chú quỷ Satan, thử thách cuối cùng của chúng tôi. Toàn bộ lực lượng cùng lao vào, sống chết với hắn một lần và mãi mãi. Xả đạn và liên tục xả đạn. Tuy tên chú quỷ này liên tục hồi phục cơ thể của hắn sau những phát bắn, nhưng không vì thế mà chúng tôi bỏ cuộc dễ dàng. Đối với Broforce, hiện tại không có thứ gì đáng trân trọng hơn sự an toàn và tự do của tất cả cư dân trên thế giới này cả. Và có vẻ như mọi nỗ lực đã được đền đáp. Cơ thể Satan đã tan thành tro bụi, tuy nhiên cái đầu của hắn vẫn đang lơ lửng trên không trung. Bỗng một âm thanh chói tai phát ra. Cái đầu đỏ chót ấy đã phát nổ như một trái lựu đạn khổng lồ. Cả đám chúng tôi liền chạy thục mạng. Ngọn lửa lan rộng ra và đuổi kịp chúng tôi. Thật may khi chiếc trực thăng quen thuộc đã xuất hiện. Một tia hy vọng chợt lóe lên. Tuy nhiên, hy vọng còn con này đã bị dập tắt không thương tiếc. Một tia lửa đã phóng lên tiêu diệt chiếc trực thăng. Chúng tôi ôm lấy chiếc trực thăng đang rơi tự do. Có lẽ cuộc chiến này vẫn chưa có hồi kết. Thật may mắn khi vụ nổ đã kết thúc, nhưng rắc rối thì vẫn còn đó. Những quả cầu lửa liên tục đáp xuống và suýt nữa hạ gục cả đám. Sau khi chạy khỏi vùng nguy hiểm, bỗng từ dưới đất chui lên, khổng lồ và hung ác. Satan vẫn còn sống. Hắn đã trở lại và lợi hại hơn bao giờ hết. Và trận chiến cuối cùng chính thức bắt đầu. Chết đi thằng khốn nạn! Tôi hét lớn khi đang vác khẩu súng máy M60 và xả đạn liên tục vào đầu hắn. Trận chiến diễn ra liên tiếp mấy hiệp, thậm chí có lẽ đã bước vào hiệp phụ lúc nào không hay. Cả đội kiệt sức, và có lẽ tên quỷ kia cũng vậy. Toàn thân hắn găm chi chít những viên đạn. Và rồi đến phút cuối, tôi đã kết liễu hắn bằng một trái lựu đạn. Chiến thắng này là dành cho toàn bộ người dân địa cầu thân yêu. Lực lượng Broforce bước ra từ địa ngục. Ngay lập tức, cả thế giới ăn mừng và bắn pháo hoa khắp mọi nơi. Nhà Trắng gọi điện cho tôi, mời cả đội đến tham quan một chuyến. Khi chúng tôi đáp xuống, thật là một khung cảnh hoành tráng khi có rất nhiều người dân đến chúc mừng chúng tôi. Vào đến Nhà Trắng, đích thân ngài Tổng thống đã xuất hiện và khen ngợi lực lượng Broforce. Và giây phút làm tôi nhớ mãi là việc ngài đã yêu cầu tôi thực hiện một cú high-five đầy uy lực. Cảm giác lúc này như lên thiên đường vậy. Chúng tôi được người dân xung quanh hoan nghênh. Họ đã coi chúng tôi là những huyền thoại. Cuối cùng,
Chúng tôi lên trực thăng, chào tạm biệt tất cả mọi người và bay đi. Và đó chính là câu chuyện về huyền thoại Broforce. Mời các đồng chí nâng ly chúc mừng chiến công lớn của chúng tôi. Hy vọng các đồng chí sẽ thích câu chuyện mà tôi vừa kể. Và nhân dịp video này ra mắt, chúng tôi đã có một sự trở lại đầy hoành tráng vào ngày 8 tháng 8 vừa qua với bản cập nhật Broforce Forever. Đừng quên nhấn nút like và subscribe cho kênh Đêm Chơi Game nhé. Nếu có góp ý chia sẻ gì thì mời các đồng chí comment hoặc gửi đến địa chỉ email bên dưới phần mô tả của họ. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúng tôi là Bro Chơi Game. Là Đêm Chơi Game. Thì Đêm Chơi Game.